Nếu bạn đang băn khoăn không biết bắt đầu học tiếng Anh từ đâu và học như thế nào, hãy truy cập theo đường link englishhanaphạm.gr8.com. Tại đây, Hana có tất cả các chương trình giúp bạn có thể giao tiếp tiếng Anh thành thạo. Hãy truy cập theo đường link englishhanaphạm.gr8.com và đăng ký theo hướng dẫn để lựa chọn cho mình khóa học phù hợp nhé! Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình học tiếng Anh qua bài hát cùng Hana. Bài hát mà Hana sẽ mang tới cho các bạn hôm nay là một ca khúc đã đạp đổ mọi kỷ lục từ trước tới nay của Taylor Swift. Đây cũng là một cực phẩm trả đũa đầy căm phẫn của Taylor với Kanye West. Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu bài hát này nhé. I don't like your little games. Like your tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. Tôi không thích trò hèn mọn của anh, không thích sân khấu nghiêng ngả của anh. Một vai diễn mà anh bắt tôi đóng vai là một kẻ ngốc. Không, tôi không ưa anh chút nào. Tính từ little là ít, xíu xíu. Little games là trò chơi không đáng phải bận tâm. Little games. Trong bài hát, để hợp với sự châm biếm, sự trả đũa của Taylor, chúng ta sẽ dịch nó là những trò chơi hèn mọn nhé. Động từ tilt là làm nghiêng ngả. Tilt. Tilt. Stage là sân khấu. Stage. Tilted stage là sân khấu nghiêng ngả. Danh từ role là vai diễn. Role. Role. Play role là đóng vai. Play role. Ý của cô nàng Taylor ở đây là hành động hay là cách xử sự của Kanye West đã buộc cô phải nhập vai con rắn độc mà người ta đặt cho cô. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Is it cool? No, I don't like you. Perfect crime là một thuật ngữ được sử dụng trong ngành luật pháp để nói về các tội phạm không có lời giải hay không tìm ra thủ phạm. Chúng ta tạm dịch là tội ác được che giấu hoàn hảo nha. I don't like your perfect crime. Tôi không thích cái cách mà anh che giấu sự xấu xa của anh. Không thích cách mà anh cười khi anh tuôn ra toàn những lời dối trá. You laugh when you lie. Chúng ta đã học từ lie trong rất nhiều bài hát rồi đúng không nào? Lie có nghĩa là dối, dối trá. Lie. Lie. You said the gun was mine. Danh từ gun là khẩu súng. Gun. Gun. Súng thuộc về tay ai thì người đó sẽ bắn đúng không nào? Và hành động touch bottom của Kanye West với Taylor thì đã khiến cho Taylor đã đâm kiện và từ đó các cuộc cãi vã bắt đầu. You said the gun was mine. Anh nói tôi là người đã châm ngòi nổ. Và hành động đổ vấy đó của anh thật không ưa gì. Thật không đáng mặt chút nào. Tôi chẳng ưa gì anh cả. Is it cool? No, I don't like you. But I was smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I've got a list of names and roses red, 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 and red. But she gets once, then I check. In the nick of time có nghĩa vào phút chốc hay ngay trước khi chuyện gì đó xảy ra. In the nick of time. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Nhưng thật đúng lúc tôi đã trở nên thông minh hơn và mạnh mẽ hơn. Cưng à, lúc nào tôi chẳng có thể đội mồ mà sống lại được.
Honey, I rose up from the dead. I do it all the time. Chúng ta đã học cụm từ all the time nhiều lần rồi đúng không nào? All the time có nghĩa lúc nào cũng hay mọi lúc. Rise up là tăng lên hay mọc lên. Rise up. Rise up. Rise up from the dead. Đội mồ sống lại. Underline. Cạnh chân. Underline. Underline. Okay, chúng ta cùng nối em trong câu nào. I've got a list of names and yours is in red underline. I've got a list of names and yours is in red underline. Tôi có một danh sách dài các tên và tên của anh được gạch chân bằng dấu đỏ. Tôi kiểm tra danh sách đó một lần rồi lại hai lần. I check it once, then I check it twice. Và hỡi ôi, hãy nhìn xem anh khiến tôi làm gì đây này. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep. Locked me out and threw a fist. Danh từ kingdom là vương quốc. Kingdom. Kingdom. Once là một lần hay đã từng. Once. Once. Chúng ta đã học cấu trúc thuộc về ai đó trong bài Anh thuộc về em của Taylor Swift rồi đúng không nào? Belong to hay belong with somebody là thuộc về ai đó. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. Tôi chẳng thích mấy chiếc chìa khóa mở ra vương quốc của anh bởi vì chúng đã từng thuộc về tôi. Ask somebody for something là hỏi xin ai điều gì. You ask me for a place to sleep. Anh xin tôi một nơi để nghỉ ngơi và rồi chốt cửa không cho tôi vào và tung tiệc. Locked me out and threw a fist. Lock somebody out là nhốt ai đó ở ngoài, không cho vào trong. Locked somebody out. Hold a fist bằng với throw a fist là tổ chức một buổi tiệc. The world moves on another day, another drama, drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got my, but you all get yours. Thế giới vẫn tiếp tục thêm một ngày và lại thêm một màn kịch khác, nhưng không phải dành cho tôi. Tất cả những gì tôi nghĩ về đó là nghiệp báo. Và thế giới vẫn luôn biến đổi, nhưng có một điều chắc chắn, cưng à, tôi sẽ nhận tất cả những thứ là của tôi, còn anh nhận của anh. Move on là tiếp tục. Move on. Move on. Another được theo sau bởi một danh từ đếm được số ít, có nghĩa là nữa hay khác. Another. Another day. Thêm một ngày nữa và lại có thêm một màn kịch khác. Another drama. Drama là vở kịch. Drama. Drama. Karma là nghiệp báo, nghiệp chướng. Karma. Karma. I don't trust nobody, nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. Tôi chẳng tin ai và cũng chẳng ai tin tôi cả. Tôi sẽ là nhân vật chính trong những cơn ác mộng của anh. Trust somebody là tin tưởng ai. Trust somebody.
actress là diễn viên nữ. Actress. Actress. Động từ star là tỏa sáng. Star. I don't like your little games. Don't like your tilted stage. The role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. You made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a fist. The world moves on another day, another drama, drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Many arrows are from the dead, I do it all the time. I've got a list of names and roses red, red, and red. I check it once, then I check. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. I don't trust nobody. Nobody trust me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody. And nobody trust me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody, nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody, nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. Okay, we're done. Bây giờ hãy cùng Hà nào ôn lại tất cả các từ mới và cuối cụm nào. Little. Eat. Xíu xíu. Tilt. Làm nghiêng ngả. Stage. Sân khấu. Role. Vai diễn. Play role. Đóng vai. Perfect crime. Tội ác được che giấu hoàn hảo. Lie. Dối trá. Gun. Khẩu súng. In the nick of time. Vào phút chót. Ngay trước khi chuyện gì đó xảy ra. All the time. Lúc nào cũng. Mọi lúc. Rise up. Tăng lên. Mọc lên. Underline. Gạch chân. Kingdom. Vương quốc. Once. Một lần. Đã từng. Belong to. Hay belong with somebody. Thuộc về ai đó. Ask somebody for something. Xin ai điều gì. Lock somebody out. Nhốt cửa, không cho ai đó vào trong. Throw a feast. Tổ chức một buổi tiệc. Move on. Tiếp tục. Another. Được theo sau bởi một danh từ có nghĩa nữa hay khác. Drama. Vở kịch. Karma. Nghiệp báo.
nghiệp chướng. Trust somebody, tin ai. Actress, diễn viên nữ. Star, tỏa sáng. Alright, that's all for today guys. Hẹn gặp lại các bạn vào thứ ba tuần tới nhé. Đừng quên like và subscribe để ủng hộ Hà Na và ekip chương trình nha. Thank you and goodbye.